không biết là tổng cộng là có bao nhiêu đường ray nữa, nhưng mà mình thấy là rất là nhiều. Rất là trẻ trung ấy, có chỉ huy là phụ nữ này. Khang ơi, nhìn chỗ này nó mới khủng khiếp này. Kia là tòa tháp Quảng Châu kìa mọi người ơi. Linh đang ở một khu trung tâm của thành phố Quảng Châu. Đây là một cái kiểu hình thức là đi mua đồ hộ ấy mọi người. Các con thì đang ở trong này. Đó, lại còn có cả cảnh sát luôn đấy. Đấy, mọi người có nghe thấy không? Khu này là khu có thể coi là khu nhà nghèo ở Quảng Châu. Để mình thử ngõ xem là ở trong khu dân cư thì kênh rạch ở Quảng Châu thì nó có sạch sẽ không nào. Đây, trên này còn có rất nhiều xe cảnh sát nữa này. Đấy, đây này, đó. Những cái chính sách mà liên quan đến người dân của Trung Quốc ấy, thì cuộc sống của người Trung Quốc thì sẽ áp lực hơn người Việt Nam của chúng ta. Chào buổi sáng đến tất cả quý vị khán giả đang theo dõi kênh của Linh. Chào mừng mọi người đến với kênh của Vương Linh Vlog. Và ngày hôm nay thì Linh đang có một hành trình sẽ di chuyển từ thủ phủ của tỉnh Quảng Tây Trung Quốc đến với thủ phủ của Quảng Đông, đó là thành phố Quảng Châu. Và Quảng Châu là một cái địa danh rất là nổi tiếng đối với nhiều người Việt Nam của chúng ta, và đặc biệt là đối với những người làm hàng, buôn hàng đó. Và lát nữa thôi thì mình sẽ di chuyển trên chuyến tàu cao tốc vào khoảng 10 giờ 35 phút buổi sáng, và sẽ đến đó sau khoảng 3 tiếng với chiều dài của quãng đường này đó là hơn 570 km. Một lát nữa thì mình sẽ lên tàu, và bây giờ thì có lẽ là mình sẽ loanh quanh ở cái chỗ khu ga này để quay cho mọi người xem một chút thôi đó trong lúc chờ đợi. Thế bây giờ thì mời quý vị khán giả chúng ta sẽ cùng đứng lên và đi xung quanh đây một chút nhé. Đây rồi thưa quý vị, đây là một cái bảng điện tử để chúng ta có thể theo dõi là chúng ta sẽ lên cái chuyến tàu nào và khởi hành lúc mấy giờ, cũng như là chúng ta có thể xem là đây là chúng ta có thể xem là cái vị trí chỗ ngồi để chúng ta có thể nhà chờ ấy đó. Thì bây giờ đây cho quý vị xem này. Đấy, thì đây Linh thì ngồi cái chuyến tàu là D3621, và kia kìa sẽ đến nhà chờ số B11. Đó, thì di chuyển đến Quảng Châu, đến ga Quảng Châu Nam vào lúc 10 giờ 35 phút này. Bây giờ mình không dám đi xa bởi vì hành lý mình đang để ở gần đây, và ở đây thì những cái người mà họ xếp hàng ở cửa A ấy, thì là họ sẽ xếp hàng ở đây để lên cái chuyến tàu của họ. Quảng Châu này, ở Nam Ninh này thì là một cái nhà ga lớn, vậy nên là nó sẽ có hầu hết những cái chuyến đi đến rất là nhiều địa điểm của Trung Quốc. Ví dụ như là mình thấy ở kia có Đại Lý này, có Quảng Châu Nam, có Vây Hải là Bắc Hải này, xong rồi thì là có Thượng Hải. Nói chung là sẽ đi rất là nhiều nơi đấy. Còn bây giờ đây là Linh đang đứng quanh cái khu vực hành lý của mình thôi. Đấy, rất là đông người mọi người ạ. Đây là một cái chỗ mà để cho những cái vị hành khách có thể hỏi những cái nhân viên ở đây về, tóm lại là về rất là nhiều thứ để người ta có thể hướng dẫn mình khi mà không biết. Đó, rất là đông người luôn. Nó như là một cái sân bay Nội Bài của chúng ta ấy. Đấy, nó rất là rộng. Và đông lắm mọi người. Lát nữa mình đi cửa B thì mình sẽ phải đi qua trên kia, qua cái góc ở trên kia cơ. Đấy, cửa B là trên kia. Đây rồi thưa quý vị, Linh sẽ lên B11 là cái chỗ này này. Đấy, nó có cái biển này, có nghĩa là lát nữa mình sẽ vào cái cửa bên này. Đấy, cái cửa bên đây, trong này có chữ B11 đây. Đấy, và trước đó thì sẽ có, ở đây người ta trang bị những cái ghế massage như vậy. Thì trong lúc chờ đợi thì hoàn toàn có thể ngồi ở đây. Trong khu vực nhà ga này, đấy, lại còn có cả cảnh sát các thứ này. Đấy, họ trang bị phun đồ trong hầm hố thật đấy. Ở Nam Ninh này là có 4 cái nhà ga như vậy. Và đây là Linh đang là ở ga Nam Ninh Đông. Đi đến đây lại vô tình gặp đấy, các bạn ấy chắc là đi nhập ngũ. Trông rất là trẻ trung ấy. Có chỉ huy là phụ nữ này. Đó. Đây rồi. Mình sẽ đi ra cái hướng này. Ở đây thì họ sẽ có những cái nơi gọi là cung cấp nước này. Đấy, dành cho hành khách này, có nước nóng, nước lạnh. Một bên là nóng, một bên là lạnh, thì chúng ta có thể hoàn toàn lấy nước vào chai ở đây. Đấy, còn nếu mà nước ở bên ngoài mà chúng ta muốn đem vào ấy, thì chúng ta nhất định là khi mà qua cái khu vực kiểm tra hành lý ấy, thì chúng ta phải uống một ngụm để họ biết. Thưa quý vị, là bây giờ là Linh đã đi xuống bên phía dưới tầng hầm rồi, và đây mình sẽ đi trên chuyến tàu bên này để có thể đến với ga của nhà ga Quảng Châu. Đó, D3621 là ở bên phải này. Mình sẽ đi tìm đến toa số 7, tại vì hôm nay mình sẽ ngồi ở toa số 7. Đây, số 7 đây. Đó, mình sẽ vào đây.
Đó, lại lên tìm đến chỗ ngồi thôi. 10A, 10C, 10A với 10B là của Linh với bạn Vương Khang. Thì ở trên này người ta có đánh số này đó. Ví dụ như là đây là 5A, 5B, 5C này. Thì 10 thì bên dưới này. Đây Linh là 17A, bạn Khang là 17B đấy, trong này. Đây này, 17A, 17. Đây, 17A, 17B này. Đó. Thưa quý vị, là phía trước mắt quý vị đây là một trong những cái ngôi làng chúng ta sẽ nhìn thấy khi mà đi trên cái tuyến tàu cao tốc từ Nam Ninh cho đến Quảng Châu của Trung Quốc. Và xa xa ngoài kia thì sẽ có những cái gọi là những cái cột điện gió, nhưng mà xa quá cho nên là Linh không thể quay rõ ràng cho mọi người được. Còn bây giờ tốc độ di chuyển của cái tàu này hiện tại đang là 247 km/h và tối đa nó sẽ là 250 km/h mọi người ạ. Thì đây, Linh hôm nay với bạn Vương Khang là đi cùng nhau đấy. Đấy. Chào mọi người. Thì Khang thì cũng với Linh này cũng hai người lần đầu đều đi Quảng Châu thôi. Thì hai người đều rất là háo hức để đến Quảng Châu và quay những cái địa danh, những cái địa điểm ở Quảng Châu cho quý vị khán giả cùng xem. Ví dụ như là đi đến em thì em sẽ đi đến chỗ quần áo đúng không? Em thích quần áo, cái đồ mà đồ tốt, đồ hiệu ấy quý vị. Đồ hiệu đến đồ nhái cho quý vị xem về sự chênh lệch và cái thật giả như thế nào. Còn anh thì chắc là mình sẽ đi mò đến những cái nơi mà bán những cái đồ công nghệ đấy, những cái ví dụ là những cái máy móc như kiểu là những cái máy quay mà Linh đang dùng đây này đấy, để xem là ở đấy thì trụ sở của nó sẽ như thế nào đấy, ví dụ vậy. Đấy thì là bây giờ thì có lẽ là hai anh em sẽ đi ngủ thôi. Chuyến tàu này sẽ khoảng 3 tiếng mọi người ạ, chỉ 3 tiếng thôi cho gần 600 km đó, và với tốc độ là hiện tại là 250 km/h. Bây giờ thì bạn Vương Khang bạn ấy đi để uống nước, còn mình đây là nước, khu vực để lấy nước này đó. Nước ở trên tàu luôn mọi người nhé, giật xuống đúng không? Giật luôn 2 cốc, ở đây mình uống luôn cốc. Nó có nước nóng, nước lạnh anh ạ. Nước này nước nóng. Nước nóng à? Nước nóng. Có cái nước lạnh ở đâu? Em bấm giúp anh. Đấy. Nước nóng. Rồi được, ok, thế thôi. Đây, đấy là nước miễn phí, còn không thì chúng ta có thể mua nước ở trên này thì họ cũng có bán, họ có bán những cái đây này, những cái đồ ăn kìa. Đó. Đây cũng chính là cái khu vệ sinh. Đây là một cái cửa này. Thưa quý vị, là bây giờ là 14 giờ và chuyến tàu của Linh đi thì sẽ là 14 giờ 08 phút là đến, và bây giờ cái tốc độ khi mà gần đến ga thì họ đã giảm xuống còn khoảng 100 km/h thôi. Và đây chính là cái rìa của Quảng Châu đây. Còn chúng ta thì đang lát nữa thì sẽ được đi vào khu trung tâm của thành phố Quảng Châu, bởi vì là cái nhà ga thì ngay ở giữa trung tâm của thành phố luôn. Và xa xa ngoài kia mọi người nhìn kìa, có rất là nhiều những tòa nhà chung cư cao tầng với cái rất là nhiều những cái nhà như vậy, thì chắc chắn là mật độ dân cư, dân số ở đây thì sẽ đông khủng khiếp. Và ở bên kia thì có những cái công trình nó nhìn nó rõ ràng hơn kìa. Đó, wow. Sắp đến rồi mọi người ạ. Cái hay của đi tàu cao tốc là nó rất là đúng giờ. Mình đã xuất phát từ ga Nam Ninh là lúc 10 giờ 35 phút và đến đây, đến nhà ga sẽ là vào 14 giờ 08 phút. Nó chuẩn từng phút luôn đấy mọi người. Đấy thì cái hay của cái đi tàu này là nó đi thẳng ấy về nên là nó không bị mệt. Nếu mà giả sử mà lúc nãy mình đi ô tô khoảng hơn 3 tiếng như vậy thì có lẽ là bây giờ Linh đã say xe rồi. Nhưng mà đi tàu cho nên là nó vẫn rất là khỏe khoắn thôi. Và bây giờ hoàn toàn có thể đi xuống và có thể quay luôn, đi quay phim luôn. Đó. Thì quá là nhanh, hơn có 3 tiếng, khoảng 3 tiếng rưỡi mọi người, 3 tiếng 33 phút để di chuyển một cái quãng đường là hơn 570 km. Thôi bây giờ thì Linh sẽ chuẩn bị xuống tàu thôi. Đây này, mọi người có nghe thấy là thông báo ở trên loa không? Nó giống như kiểu mình đi máy bay ấy, nhưng mà cái này đi êm hơn máy bay nhiều, đi êm hơn rất nhiều luôn. Đi máy bay là còn bị ù tai các thứ, nhưng mà đi này là không. Đó. Rất là sạch sẽ, tóm lại là cái gì cũng có. Đấy, ăn uống các thứ là có đầy đủ hết. Sạc điện, sạc pin ở dưới. Đấy, bàn ăn các thứ đầy đủ mọi người ạ. Đây, nhìn cái hệ thống đường ray này. Lát nữa đến kia quay có khi còn thấy nhiều hơn nữa. Sắp đến rồi mọi người ạ, còn 3 phút nữa.
Bây giờ thưa quý vị, có vẻ như là cái nhà ga là ngay đây rồi. Đấy, chuẩn bị là xuống thôi. Ui, có rất là nhiều đường ray luôn. Không biết là tổng cộng là có bao nhiêu đường ray nữa, nhưng mà mình thấy là rất là nhiều. Tao lờ, đến rồi. Đây chính là nhà ga Quảng Châu. Ui, lần đầu tiên Linh đến đây. Lần đầu tiên Linh đến với nhà ga này. Trời ơi, phía trước kìa, dòng người kìa, quá là đông luôn. Bây giờ là mình cứ đi theo dòng người đã. Cái hay của cái nhà ga này là nó ở ngay trung tâm của thành phố luôn. Và như vậy là chúng ta sẽ dễ dàng từ đây và bắt xe taxi chẳng hạn, hay là đi những cái phương tiện công cộng để có thể là về đến khách sạn của mình. Linh thì đã đặt sẵn cái phòng khách sạn rồi, và bây giờ thì sẽ đi ở trong nhà ga này quay một chút, sau đó thì sẽ về khách sạn thôi. Quá là đông luôn, đông khủng khiếp luôn mọi người ạ. Nhà ga này là cái nhà ga kết nối cái hệ thống đường sắt cao tốc này đến tất cả những cái thành phố lớn của Trung Quốc. Ví dụ như là Bắc Kinh, Thượng Hải chẳng hạn, hay là Hồng Kông chẳng hạn. Từ đây đi Hồng Kông thì chỉ có khoảng 1 tiếng đồng hồ thôi. Từ Nam Ninh đi đến đây thì có nhiều những cái hạng vé khác nhau, vé tàu ấy. Thì hôm nọ Linh đặt sớm, vậy nên là Linh đã đặt được cái vé là tương đương với khoảng xem nào, nó sẽ khoảng 800.000, khoảng 800.000 mọi người ạ, cho 570 km di chuyển từ Nam Ninh về với nhà ga này, khoảng 800.000 tiền Việt Nam ấy. Đó, nếu như mà quý vị khán giả có ai có nhu cầu về cái việc là đặt vé tàu mà không biết đặt thì cũng có thể là liên hệ với Linh. Thì Linh có một cái đội ngũ có thể là làm những cái dịch vụ mà liên quan đến đặt vé tàu này, hay là có thể là phiên dịch cho mọi người ở cái khu vực cửa khẩu để có thể là đi qua được sự kiểm tra của an ninh ấy. Đó, thì mình phải biết tiếng một chút mà, tại vì họ sẽ hỏi rất là nhiều. Nếu mà không biết thì cần phải có phiên dịch mọi người ạ. Đấy, thì Linh vừa quét xong một lần nữa cái hộ chiếu để mình có thể ra ngoài. Ra ngoài thì cũng rất là dễ thôi. Hình như là ngay ngoài kia rồi, mình thấy dòng người đi là mình cứ đi theo thôi. Nhà ga Nam Ninh đã rộng rồi thì cái Quảng Châu này nó còn rộng hơn rất là nhiều nữa mọi người ạ. Đường ra ở ngay bên kia rồi, đấy, cái chỗ mà Linh đang quay kìa. Còn Linh đang đi tìm khu nhà vệ sinh trước thì chắc là trong này. Trông nó thiết kế nó đẹp mắt quá. Đây, khu vệ sinh là đằng trước đây. Ui, nó phải nói là rất là rộng luôn. Còn ở trên tầng nữa chứ. Đây, bây giờ thì Linh sẽ đi ra bên ngoài và chờ xe. Sau đó mình bắt xe để mà mình quay trở về khách sạn. Chắc chắn là cũng đã có rất là nhiều người Việt của chúng ta đến đây và đi nhập hàng, đánh hàng, gọi là đánh hàng Quảng Châu. Thì không biết là ở trên kênh của Linh thì đã có ai từng đến đây và đi đánh hàng chưa. Khi mà Linh đã bước ra đến đây thì ở đây thì có những cái trạm xe này, chắc là xe buýt. Đó, ở đây là mọi người có thể chờ xe buýt để đi về nhà, để đi đến nơi cần đến. Còn mình sẽ đi tìm taxi ở bên ngoài. Đó, thưa quý vị, là bây giờ thì Linh đã ở cạnh con đường di chuyển ở bên ngoài rồi, và mình có thể đi rất là nhiều phương tiện để có thể về. Thứ nhất là đi taxi này, hai là đi xe buýt ngay ở trong nhà ga người ta đến đón này, hoặc là có thể đi vào đây. Đây là cái chỗ mà gọi là cổng của tàu điện ngầm, cửa xuống ấy. Còn không thì chúng ta hoàn toàn có thể thuê những cái chiếc xe điện công cộng để đi. Đó, đây mình chờ đây đi. Đặt xe trên app nó tiện lắm mọi người ạ, và đi xe taxi lại rất là rẻ nữa. Đây rồi. 3396. Thưa quý vị, là hiện tại thì Linh đang ngồi trên một chuyến xe taxi để có thể trở về phòng khách sạn ở trên một con đường của Quảng Châu. Đấy, thì từ cái chỗ nhà ga đi đến cái chỗ khách sạn mình đặt là khoảng 7 km. Và khi mà đến Quảng Châu này thì để mà so với Nam Ninh ấy, thì là mình thấy rằng là ở trên đường ấy nó sẽ không nhiều xe máy điện như ở Nam Ninh, mà chủ yếu ở đây họ sẽ đi những chiếc ô tô nhiều hơn thôi. Còn xe máy thì cái mật độ di chuyển ở trên đường thì nó sẽ không nhiều như ở bên phía Nam Ninh được. Và đây mình đi chiếc taxi này. Taxi ở bên này ấy, Linh không cần sử dụng đến số điện thoại Trung Quốc luôn, mà Linh tải một cái ứng dụng
của Trung Quốc. Tuy nhiên là chỉ cần cái số điện thoại Việt Nam mình là có thể đã đăng ký được rồi. Và nó định vị rất là chuẩn luôn. Đấy, mình đứng ở đâu khi mà đặt taxi là nó đến đúng tận nơi đó và người ta sẽ đón mình. Và đi taxi ở Trung Quốc này đặc biệt là rất là rẻ mọi người ạ. Thực sự như vậy luôn. Quá là rẻ luôn đấy. Thưa quý vị, là hiện tại thì Linh đang ngồi chiếc xe taxi để đi đến cái chỗ khách sạn của mình. Lúc nãy thì mình đã đặt một cái khách sạn khác, nhưng mà khách sạn cũ ấy thì không để ý, và khách sạn đó thì chỉ dành cho những cái người ở Trung Quốc đại lục này thôi, hoặc là những người Hồng Kông, Macau, Đài Loan gì đó thì là họ nhận, còn người nước ngoài thì họ không nhận đâu. Và mình đã phải đặt sang một cái khách sạn khác, và nó ở gần với cái khu vực trung tâm hơn. Bây giờ thì là hai anh em đang đi vào phía bên trong đây. Con đường này là để dẫn vào cái trung tâm của thành phố Quảng Châu. Và từ xa xa ấy, thì mình còn thấy cả cái biểu tượng của cái tòa tháp Quảng Châu rồi. Kia kìa, có một cái tòa nhọn nhọn kìa, đó chính là tòa tháp Quảng Châu, một cái biểu tượng của cái thành phố này. Và bây giờ thì mình đang được đi càng lúc càng gần với cái tòa tháp đấy thì phải. Đây, ở đây thì họ cũng nhìn hệ thống đường xá của họ xem. Quá là nhiều cây xanh, cực kỳ đẹp luôn. Đây là phía bên trong của thành phố Quảng Châu đây mọi người ơi. Ngày mai thì mình sẽ đi tìm đến những cái khu chợ nổi tiếng ở Quảng Châu này để có thể quay và chia sẻ đến quý vị khán giả. Còn hôm nay thì đã rất là mệt rồi. Cả hai anh em di chuyển một cái quãng đường hơn 3 tiếng đồng hồ. Nhưng mà mệt nhất là cái khâu đi xe taxi đây này. Say xe, cả hai người đều say xe như nhau. Thành phố này khác với cái thành phố Nam Ninh, đấy là ít xe máy điện hơn rất là nhiều. Chứ còn nếu mà đi ở Nam Ninh trong những cái tập vừa rồi quý vị xem ấy, thì sẽ thấy là mình đã quay đến rất là nhiều xe máy điện. Nó thực sự là giống với khung cảnh khi mà đi trên một con đường của Hà Nội với những phương tiện giao thông như vậy. Còn thành phố này thì là phần lớn là mọi người sẽ là đi ô tô, ít xe máy hơn. Ngoài đây là cây cầu trông có đẹp mắt luôn. Không biết là cầu tên gì nữa. Wow, sang bên kia nhìn kìa, đẹp quá. Ở xa xa ngoài kia có một cái cây cầu đỏ đỏ, trông cứ như là cầu rồng ở Đà Nẵng ấy. Còn đây chắc là một cái trung tâm, đây là khách sạn Crown Plaza. Đây, wow, trông kìa. Khang ơi, nhìn chỗ này nó mới khủng khiếp này. Kìa, kia là cái tòa tháp Quảng Châu kìa mọi người ơi. Tòa tháp mà có một cái anten thì phải, nhọn hoắt trên trời, lên trời ấy. Hai bên đường ở đây có những cái hàng cây không biết tên gọi là gì, nhưng mà mình thấy là rất là đẹp mắt. Đây, còn những cái xe như này là những cái xe chở hàng hóa đây. Thì cái cụm từ hàng Quảng Châu thì quá là nổi tiếng với người dân Việt Nam của chúng ta rồi. Ôi, đường phố cây xanh cũng rất là nhiều luôn. Đẹp quá. Cây này thì khác cây ở Nam Ninh. Cây Nam Ninh là một loại cây trồng khác. Còn cây này thì không biết tên là cây gì nữa mọi người ạ. Thưa quý vị, là bây giờ thì Linh đã đến cái phòng khách sạn này của mình rồi. Đây là một cái con đường ở trước khu vực khách sạn này. Và đặt mãi mới được khách sạn mọi người ạ. Tại vì là ở đây ấy, có rất nhiều khách sạn mà không nhận người nước ngoài đó. Và trước đó Linh đặt thì Linh không để ý, cho nên là với cái khách sạn đầu tiên thì Linh đã phải có nghĩa là phải hủy và đi tìm cái khách sạn này. Và được cái là mặc dù là cái quá giờ nhận phòng rồi nhá, nhưng mà khách sạn đầu tiên người ta vẫn hủy cho mình một cách rất là vui vẻ. Và ở đây thì hủy cái là nó hoàn tiền ngay, rất là nhanh luôn. Chỉ cần mình ấn nút hủy cái là hoàn tiền ngay. Còn đây, tối nay Linh sẽ ở đây. Đấy, một cái khách sạn tìm mãi mới được một khách sạn nó cũng rẻ rẻ, nó phù hợp với cái tài chính của mình ấy. Đấy, bây giờ thì mình sẽ vào trong thôi, hình như là còn phải lên bên trên thì phải. Đấy, thì bây giờ là mình đang cho hai cái bạn lễ tân này để người ta check cái thông tin, cũng như là người ta sẽ kiểm tra cái hộ chiếu của mình. May lắm là mãi mới đặt được một cái khách sạn mà nhận người nước ngoài mọi người ạ. Đó, may mà ở cái khách sạn cũ khi mà mình hủy ấy là người ta vẫn hoàn tiền cho mình luôn. Đó, thì thủ tục cũng rất là đơn giản thôi. Hầu hết là những cái phòng ở đây thì có toàn là mấy trăm tệ trở lên thôi mọi người ạ. Mấy trăm tệ tương đương cũng phải gần triệu, đấy, triệu trở lên. Còn mình tìm mãi thì được cái khách sạn này thì nó cũng rẻ rẻ hơn. Thưa quý vị, sau khi mà lên phòng cất đồ thì Linh đã
quay trở lại xuống với con đường, bởi vì là mình rất là háo hức với khi mà bước đặt chân đến đây và nhìn thấy những cái khung cảnh rất là hay như này ở bên cạnh cái con đường mà khách sạn Linh đang lưu trú vào đêm đầu tiên ở Quảng Châu. Đấy thì cái chỗ này là một cái nơi mà phân loại đồ của các shipper thì phải. Vậy nên là ở đây mình sẽ thấy rất là nhiều những cái chiếc xe màu xanh này này. Họ là những cái chiếc xe chở hàng, nhận hàng ở trong này. Đây, trong này là một cái khu phân loại đồ. Đó. Đấy. Đây là một cái kiểu hình thức là đi mua đồ hộ ấy mọi người. Mình thấy là đây là chính là đi mua đồ hộ. Bởi vì là mình thấy nào là ở những cái gói, đóng gói trong này thì mình thấy là những cái gói thực phẩm này. Đó. Ví dụ như đây này. Đây là nào là rau, hành, trứng các thứ. Đó. Trong này là một cái khu phân loại đồ. Người ta sẽ mua đồ trực tuyến bằng cách là mua ở trong này. Đấy, mình có thể ngó vào bên trong và thấy là nào là dầu ăn các thứ của các nỉ xe. Đấy, trong kia đó, của các nỉ xe, của chai trợ lý. Rất hay. Trong này là một cái kiểu như là một cái siêu thị, một cái chợ ấy. Đó, và những cái người đặt hàng online thì họ sẽ đặt hàng và sau đó thì những cái shipper này thì họ sẽ giao đến những cái người đó. Tạm thời là mình sẽ chưa nhìn thấy là những cái chiếc xe máy điện, xe đạp điện lưu thông trên đường nhiều đâu, mà chủ yếu là sẽ thấy những cái chiếc xe đạp cho thuê như này này. Đây là những chiếc xe xanh đỏ tím vàng là những cái chiếc xe cho thuê đây. Đó, còn lại thì đây là những cái chiếc xe máy điện của những người dân ở chỗ này. Thì ở những cái khu vực này thì nó có một cái như này này. Đấy, cái này là dùng để sạc điện, và khi mà những người dân họ đi xe đến những cái chỗ như vậy thì họ thứ nhất là họ để xe ở đây. Sạc thì sạc, hoặc không sạc thì thôi. Và nếu mà sạc ấy, thì họ sẽ quét mã ở trên đây. Đây có một cái mã QR code ấy, và họ sẽ quét mã thôi. Sau đó thì quét mã thì sẽ phải trả tiền rồi, và trả tiền xong thì sẽ được sạc điện. Đó, đây chính là đường phố của một con đường tại Quảng Châu. Mình là ở khu này là cũng khu trung tâm đấy mọi người ạ. Đây này, những chiếc xe này, những chiếc xe cho thuê này. Đó, Linh đang ở một khu trung tâm của thành phố Quảng Châu. Không hiểu là trong này nó có một cái sự kiện gì, không hiểu là cái gì luôn đấy, mà bây giờ thấy là có khá nhiều người xếp hàng. Đấy, không biết là làm gì nữa. Giống như kiểu là những cái vị phụ huynh chờ để đón con đi học về ấy. Đúng thật. Đúng là đón con đi học về. Đúng rồi. Để mà đón con đi học về nó còn phải như này cơ. Để Linh vào gần cho mọi người xem. Người ta khi mà đến đón con thì người ta cũng phải đỗ xe ở ngay lòng đường như vậy thôi. Chứ cái đường này thì nó cũng không phải là quá lớn so với những cái con đường khác của Trung Quốc đâu. Đây, mình sẽ quay cho mọi người xem này. Mấy xe này nó đổ lung tung hết rồi đây. Đây là cái nơi mà những vị phụ huynh sẽ đến chờ để đón con đi học về. Đây này, các con thì đang ở trong này. Đó, lại còn có cả cảnh sát luôn đấy, để mà đón con thì ở đây còn có cả công an luôn này. Đấy. Ui. Đó. Có cả đồn cảnh sát luôn. Và để đón con ấy thì là mọi người sẽ phải xếp hàng lần lượt ở đây. Sau đó là khi đọc tên đến gọi là tên của các con ấy thì phụ huynh mới được vào để gọi là đón con về. Còn không thì mọi người sẽ phải xếp hàng như này này. Đây này, đấy. Đúng không? Xếp hàng ở trước cái cổng như vậy. Và có cả cảnh sát luôn mọi người ạ. Chỉ là đi đón con đi học về thôi, nhưng mà cảnh sát phải có 2 người rồi. Tạm thời là Linh thấy 2 người rồi. Và ở trong này là một cái, chắc là một cái khu dân cư. Mình thấy cái cổng ngoài này. Đấy. Đấy, mọi người có nghe thấy không? Đấy. Đó, đấy là tên của các con ở trong trường. Khi mà đọc đến tên của ai thì chắc là phụ huynh mới được vào đón. Đó. Rất là an toàn nhỉ, rất là cẩn thận và rất là an toàn. Đấy, kia kìa, đó. Sau khi đón xong thì sẽ được đi ra cửa này. Đấy, vào là cái đầu trên kia, vào đầu trên kia, còn ra là đầu này. Đấy. Ở đây không phải là ai cũng đội mũ bảo hiểm hay gì đâu mọi người. Đây này, mọi người nhìn xem. Đâu phải là đội mũ bảo hiểm nhiều đâu. Mặc dù những cái chiếc xe này đều là xe máy điện mà. Nhưng mà có lẽ là họ cấm thì họ vẫn cấm thôi. Chẳng qua là cái việc chấp hành thì không phải ai cũng chấp hành vậy thôi. Chứ còn chắc là cũng sẽ vi phạm giao thông đấy, chứ không phải là không đâu. Đây này. Đó.
Bây giờ mình sẽ đi vào trong này nhá. Đây là một cái khu dân cư rồi, giống như kiểu là những cái chung cư nó hơi cũ cũ một chút đấy. Đấy, Linh sẽ thử đi vào những cái ngõ ngách một chút. Thì những cái con ngõ thì nó cũng nho nhỏ như cái con ngõ ở Hà Nội thôi. Ngày xưa Linh ở Hà Nội cho nên là mình hay lấy những cái ví dụ về Hà Nội để so sánh ấy, để nói chuyện thôi. Ngày xưa mình cũng là sinh viên và cũng có một cái thời gian rất là dài sống ở Hà Nội để vừa thứ nhất là đi học đại học, sau đó thì Linh cũng đi làm ở Hà Nội rất là nhiều năm. Còn cái việc Linh làm YouTube thì cũng mới chỉ từ cuối năm 2023 thôi thì Linh mới lập nên cái kênh này và bắt đầu chuyển sang làm YouTube đó. Những cái con ngõ ngách nhỏ. Đây, quần áo cũng treo tứ tung hết đây này. Đấy, khu này là khu có thể coi là khu nhà nghèo ở Quảng Châu. Đây là một cái cửa hàng làm về vải vóc các thứ này. Đấy, trong này mình thấy là nào là kim khâu, máy khâu các thứ. Đó, những con ngõ, con ngách nhỏ nhỏ. Ui, đây là vải này. Đó. Đây là một tiệm tạp hóa. Có lẽ là ngày mai Linh sẽ bắt đầu đi quay những cái chủ đề khác nhau về Quảng Châu. Thứ nhất là giả sử như là đi đến những cái địa điểm du lịch, địa điểm nổi tiếng ở Quảng Châu này. Tiếp theo là đi đến những cái khu chợ. Những cái khu chợ. Với người Việt Nam thì hàng Quảng Châu rất là nổi tiếng đúng không? Ngày xưa thì có rất là nhiều người sang Trung Quốc đánh hàng. Bây giờ thì mọi người sẽ gọi là order nhiều hơn. Có nghĩa là người ta sẽ nhiều khi bây giờ người dân người ta mua trực tiếp trên những cái trang thương mại điện tử của Trung Quốc luôn rồi. Đấy. Đây không biết là cửa hàng, không phải cửa hàng nữa mà nơi làm về cái gì đó. Đây là gần như là ở trung tâm thành phố đấy mọi người ạ. Của Quảng Châu đấy. Rồi, đi thêm có một chút thôi mà Linh thấy một cái kiểu như là hòn non bộ ấy. Hay thật ở trong một cái khu dân cư. Chắc là cũng mang tính phong thủy một chút. Đấy, ở đây thì có những cái cuộn vải vóc này, như lúc nãy Linh đi trên đường ấy, Linh có nhìn thấy đấy. Đấy. Đây này, đó. Cái cuộn vải. Có vẻ như là cái con đường này là con đường về vải vóc các thứ mọi người ạ. Mình thấy rất là nhiều cửa hàng liên quan đến cái lĩnh vực này. Linh đang đi kiểu là đi quanh cái chỗ khách sạn nơi mình ở. Chứ còn là đường có biết gì đâu, cứ đi vậy thôi. Nhưng mà có cái là Linh có cái bản đồ của Trung Quốc, cái Baidu ấy, cho nên là việc mình đi lại mình lát nữa quay về khách sạn thì nó cũng đơn giản thôi. Có thể là Linh sẽ còn trải nghiệm cái tàu điện ngầm ở Quảng Châu nữa. Hôm trước thì đã trải nghiệm cái tàu điện ngầm ở Nam Ninh rồi. Thực ra là Trung Quốc ngày xưa mình nghĩ là nó khó đi lại tại vì không biết tiếng xong rồi các thứ nữa. Nhưng mà bây giờ là Linh thấy là đi Trung Quốc nó đơn giản lắm ấy. Mặc dù mọi người xem kênh của Linh là mọi người cũng thừa biết là cái trình độ tiếng Trung của Linh thì nó không hề cao. Đây này, táo này, đâu không? Cái cam quýt này thì cũng chỉ có 8 tệ thôi. 8 tệ 1 cân. Một cái tiệm bánh. Đây lại còn điện thoại, đúng là những cái kiểu điện thoại cũ Quảng Châu đây, đúng kiểu Quảng Châu. Đây, cho mọi người xem góc nó rộng hơn một chút. Đấy, chúng ta sẽ thấy những cái ngôi nhà nó cũng cũ như vậy thôi. Ở bên cạnh này có một cái kênh rạch để mình thử ngó xem là ở trong khu dân cư thì kênh rạch ở Quảng Châu thì nó có sạch sẽ không nào. Sạch sẽ mọi người ạ. Ít nhất là không thấy rác. Đây, cho mọi người xem. Đúng không? Đâu có những cái kiểu như là ni lông túi bóng này kia, xong rồi thì hộp này hộp kia hay là chai vỏ nhựa này kia ở trong này đâu. Có lẽ là họ phạt về ý thức là kiểu như là vứt rác bừa bãi này kia, chắc là sẽ bị phạt, cho nên là người ta giữ gìn mấy cái này sạch sẽ quá. Và không chỉ thế thì còn có những người ta đi bè, đi thuyền để vớt rác hàng ngày nữa mọi người ơi. Hôm trước thì Linh đã quay rồi. Đây chính là Quảng Châu ấy mọi người ạ.
thành phố Quảng Châu, thủ phủ của Quảng Đông Trung Quốc. Một cái thành phố mà có GDP gọi là cao trong top đầu của Trung Quốc luôn. Hình như nó còn là top 1 thì phải, Quảng Đông ấy. Ui, đây cũng là vải này, tất cả đây đều là vải vóc này. Đó. Sau đó thì họ sẽ cho lên những xe tải này để chuyển đi. Hôm nay thì mình đã có một cái hành trình đi từ ga Nam Ninh để đến với thành phố Quảng Châu này. Đi có hơn 3 tiếng rưỡi, 3 tiếng 33 phút chính xác là như vậy. Bởi vì là tàu cao tốc thì nó đi rất là đúng giờ và đến thì cũng rất là đúng giờ. Và nó chả khác gì cái việc là mình di chuyển từ thành phố Móng Cái đi đến Hà Nội. Nó chỉ tầm đấy thời gian thôi. Đây có những cái con ngách, con ngõ nó nhỏ nhỏ như vậy. Có lẽ là mình sẽ đi tìm một cái ngóc ngách nào đó mình rẽ vào, ngắm nghía. Đấy, ở đây thì người ta đi những cái chiếc xe kiểu này rất là nhiều. Những cái chiếc xe máy điện. Và nó không nhiều màu sắc như ở Nam Ninh đâu. Nam Ninh thì xanh đỏ tím vàng đủ kiểu luôn. Và ở đây thì cũng không có những cái chiếc xe máy điện, xe đạp điện cho thuê giống như ở Nam Ninh. Chỉ có là xe đạp cho thuê là nhiều thôi. Lúc nãy Linh đi trên đường thì Linh đã nhìn thấy rất là nhiều như vậy. Đó. Thôi bây giờ thì Linh sẽ quay đầu lại. Quay đầu lại thôi. Bởi vì Linh còn rất là nhiều ngày ở Quảng Châu, vậy nên là mình sẽ còn những cái tập khác liên quan đến cái thành phố này nữa. Hôm nay thì chúng ta sẽ đi quanh quanh khách sạn để xem quang cảnh ở gần khách sạn trước mọi người nhé. Đó, thưa quý vị, là vừa rồi thì Linh đã bước một hướng, còn bây giờ là mình bước theo một cái hướng ngược lại từ chỗ khách sạn đi ra. Và đây thì đây, ngay trên đường này, không hiểu là Linh có vẻ như là Linh đang ở một cái khu mà có rất là nhiều cảnh sát luôn. Đây này. Đó. Mình đã chọn một cái địa điểm khách sạn là ở ngay cái nơi mà có lẽ là có một cái đồn công an, đồn cảnh sát nào đó ở đây. Vậy nên là thấy có rất là nhiều những chiếc xe cảnh sát. Đấy, ở đây đâu phải ai cũng đội mũ hay gì đâu mọi người. Rất nhiều người không đội mũ bảo hiểm khi lái xe trên đường này. Đấy. Cảnh sát ở đây thì họ không bắt mấy này đâu đây, mặc dù là đây mình đã thấy đây trên này còn có rất nhiều xe cảnh sát nữa này. Đấy. Đây này, đó. Rồi, đây là một dãy hàng dài những chiếc xe cảnh sát. Đấy, thì đúng thật, Linh đã ở gần một đồn cảnh sát rồi. Đây này, đó. Con đường rất đẹp mọi người nhỉ. Đường này là đường kiểu đường trong ngõ thôi, nó không phải là đường chính, đường to ở bên ngoài đâu. Nhưng mà có rất là nhiều những cái hàng cây xanh này. Đường phố thì cũng sạch sẽ. Như thế là vẫn chưa gọi là quá là sạch đâu. Ở Nam Ninh ấy, đến cả một chiếc lá mọi người còn không thấy cơ. Nói thế thì hơi quá, nhưng mà thực ra Nam Ninh còn sạch hơn cả Quảng Châu này cơ. Nam Ninh được coi là thành phố xanh của Trung Quốc mà. Và bên này thì cũng có một số những cái tiệm, những cái cửa hàng quán ăn. Thì tối nay thì Linh với cả bạn Vương Khang thì sẽ ăn quanh quanh khách sạn thôi. Đây, những con đường ở thành phố Quảng Châu. Đấy, những ai mà gọi là chưa đến Quảng Châu hoặc là muốn nhìn một cái đất nước Trung Quốc dưới một góc nhìn khác thì có thể xem qua những cái video của Linh. Ui, có một con G63 vừa đi qua. Còn có nhiều đường để đi lắm mà không biết là nên đi đường nào thôi. Đường kia cũng có thể đi này, và đường này cũng có thể đi này. Và đường nào thì nó cũng lạ lẫm với mình. Đi Trung Quốc thì nó đơn giản thôi mọi người ạ. Sau khi mình đi rồi bây giờ mình thấy đơn giản quá. Đúng là cái gì mà mình chưa biết thì mình nghĩ nó khó thôi, nhưng mà cứ phải thử 1-2 lần thì biết hết. Trung Quốc nó an ninh lắm. Nó an ninh, nó gọi là văn minh lắm. Đấy, thưa quý vị, là đây, mọi người có nhìn thấy không? Toàn xe đạp thôi. Những cái chiếc xe cứ có màu sắc một tí ấy, là toàn là những cái chiếc xe kiểu xe công cộng ấy. Xe chúng ta quét mã mà đi ấy, tiện lắm. Đây này, những cái mã ở trên đây này, đó. Chưa quét thì mình không dắt đi được luôn. Nó kiểu nó khóa vào ấy. Đấy, nhiều chưa? Đó. Toàn xe cho thuê thôi. Mình nhìn sơ qua những cái menu ở bên ngoài, khi mà mình nhìn vào những cái cửa hàng rồi thì mình thấy giá dao động của những cái món ăn, ví dụ như là những cái món liên quan đến phở các thứ ấy, nó sẽ loanh quanh khoảng 15 tệ. 15 tệ là khoảng 50.000 tiền Việt Nam mọi người ạ. Thì ở với một cái thành phố gọi là thành phố
trung tâm Quảng Đông, một cái thủ phủ của Quảng Đông thì GDP cao top đầu cả nước thì giá như vậy là quá là tốt đấy, mình nghĩ là như vậy. Còn về vấn đề khách sạn ấy thì nó sẽ có phần đắt hơn so với ở Nam Ninh. Đắt hơn, chắc chắn là đắt hơn rồi. Tuy nhiên là nếu mà biết cách thì chúng ta hoàn toàn có thể tóm lại là có nhiều lựa chọn mà, đắt cũng có mà rẻ cũng có. Nhưng mà nhìn mặt bằng chung ấy thì nó sẽ đắt hơn ở Nam Ninh của Quảng Tây. Đấy, hàng cây đấy, đẹp chưa? Con đường này, hàng cây này, mát mẻ luôn. Đường Linh đang đi đây. Vỉa hè này thì cũng chưa gọi là rộng lắm đâu. Có những nơi nó còn rộng hơn rất là nhiều. Cảnh sát thì cứ lượn đường liên tục mà bây giờ Linh mới nhớ ra là mình đang không giữ hộ chiếu ở bên cạnh người. Chẳng may mà người ta kiểu như là kiểm tra đột xuất là cũng mệt đấy. Bởi vì người nước ngoài nói chung là cứ tóm lại là ra nước ngoài thì mấy cái giấy tờ tùy thân, nhất là cái hộ chiếu ấy, lúc nào cũng nên giữ bên cạnh mình mọi người. Mà Linh lại để ở phòng khách sạn mà. Đó, ở đây thì lại là đây, vịt. Đúng là cứ đến Trung Quốc là thấy vịt, bởi vì là vịt quay Bắc Kinh là cái món nó quá là nổi tiếng ở Trung Quốc rồi. Chỗ này nhá, mình thấy có một cái này này, xe đỗ này, đỗ xe này, đỗ ngược chiều nhau luôn, đít đâm vào nhau luôn. Không hiểu là như vậy mà cảnh sát thấy thì cảnh sát có phạt không nữa. Ví dụ như là những cái chiếc xe Lexus này này, phải đỗ ở bên kia mới đúng. Để nó cùng chiều với đường ấy. Nhưng mà chắc là người ta không phạt đâu thì phải. Đấy, rõ ràng đấy. Đây là đỗ ngược chiều rồi. Đấy. Mình nghĩ là người ta không phạt. Chứ nếu phạt thì đúng là sẽ phạt được rất nhiều luôn. Thực ra là bên này thì những cái liên quan đến người dân ấy, thực sự phải nói thật rằng là những cái chính sách mà liên quan đến người dân của Trung Quốc ấy thì có lẽ là nó rất là tốt mọi người ạ. Mấy cái liên quan đến công cộng ấy, cái gì mình thấy cũng tốt luôn. Từ những cái phương tiện công cộng toàn là giá rẻ. Ui, trong này có một khu chợ. Thử ngó vào xem. Đấy thì đang nói về cái việc là những cái phương tiện công cộng ấy, nó quá là tốt, rẻ, tiện lợi. Đấy. Hoặc là ví dụ như là những cái nhà vệ sinh công cộng chẳng hạn thì có thể gặp rất là nhiều nơi. Bởi vì là khi mà đây, cái đặc trưng khi mà chúng ta vào những cái quán ăn nhé, quán ăn nói chung là đồ ăn, đồ uống chẳng hạn, ở trong những cái thành phố của Trung Quốc thì gần như nó không có nhà vệ sinh luôn. Hiếm, lâu lâu gặp một cái quán ăn có nhà vệ sinh hay là quán đồ uống có nhà vệ sinh. Nhưng mà đa phần là không có, bởi vì là họ đã có quá nhiều những cái nhà vệ sinh công cộng ấy mà không mất tiền. Quan trọng là nó không mất tiền và nó sạch sẽ. Đấy, và để duy trì được những cái đó thì chắc chắn là họ sẽ, chính quyền người ta đương nhiên là người ta cũng phải mất tiền duy trì, ví dụ thuê lao công hay là cái này cái kia, đúng không? Nhiều cửa hàng bán vịt thật đấy. Đó. Mình nhìn qua những cái gọi là giá của những cái mặt hàng rau củ quả này rồi, thấy cũng không phải là đắt đâu. Đây nhìn hơi héo héo. Nho 12,8 tệ một cân này. Đó, ví dụ như vậy này. Người ta để giá sẵn rồi cho nên là cũng dễ nhận biết. Đấy, lại thấy củ mài. Trung Quốc này nhiều củ mài thật đấy. Cứ đi thì nó sẽ lại càng dài đấy. Mình thì còn nhiều ngày ở đây cho nên là thôi mình lại quay lại và có thể là lại đi thêm một cái góc khác nữa ở gần với khu vực khách sạn trước đã. Chúng ta sẽ thử xem nhé. Lê 4,98 tệ một cân, coi như 5 tệ đi. 5 tệ là khoảng 18.000 một cân Trung Quốc. 18.000 coi như là 36.000 một cân Việt Nam. Đấy, cái này là 6 tệ, táo này là 6 tệ. 6 tệ thì cũng khoảng 20.000. 20.000 thì coi như là 40.000 một cân Việt Nam. Đấy, cam này là 10 tệ. 10 tệ 3 cân luôn. Đó, kia là 4 tệ. Cái này là 4 tệ. Dứa này thì sao? Đấy, đây là mận. Nho. Đủ thứ mọi người. Cái này là rau thì 2 tệ một mớ. 2 tệ là 7.000. Đấy thì tóm lại là nó cũng rẻ ấy chứ nhỉ. Không phải quá đắt đâu. Ví dụ như những cái món rau cải thìa này khoảng 3,5 cho đến 4,5 tệ này, 5 tệ này, cà chua thì 3 tệ một cân.
Đấy, nó chỉ quanh quanh khoảng 10.000 thôi. 10.000, cao lắm là khoảng 18.000 cho một cái mớ rau hay cho một cái cân gì đó. Đấy, Linh vừa xem đấy. Còn bên này là những cái cửa hàng mà liên quan đến hoa quả này, cũng như vậy thôi. Đấy, những cái ngôi nhà, những cái chung cư này. Đấy, xung quanh cái khách sạn Linh ở là như vậy đấy. Chỗ này đến gọi là vị trí trung tâm nhất của Quảng Châu thì nó cũng không phải là quá xa đâu. Nó cách tầm khoảng 1-2 km thôi. Nhìn những cái gương mặt ở Quảng Châu này giống kiểu người Việt Nam lắm nhá. Kiểu nét giống người Việt Nam hơn là những cái người Trung Quốc ở những cái nơi khác mà Linh đi ấy. Đấy thì mọi người xem. Nhìn xe máy này. Ở bên này người ta xe máy nó kiểu như có mỗi một kiểu thôi ấy. Nó cứ kiểu như mấy cái xe này này. Đấy. Đấy, nó kiểu thế thôi. Nó không kiểu đa dạng như cái thành phố Nam Ninh hôm nọ Linh quay đâu. Cuộc sống của người Trung Quốc thì sẽ áp lực hơn người Việt Nam của chúng ta. Nói gì nói thì Việt Nam chúng ta mới thực sự là một cái nơi nó quá là đáng sống. Mình nghĩ là như vậy. Bởi vì là không có nhiều áp lực. Bình thường là mỗi ngày là chúng ta đều đi cà phê, đi trà đá rất nhiều. Nhưng mà ở đây thì mình nghĩ là nó sẽ khó. Không thể nào mà như Việt Nam được ở những cái khoản đó. Việt Nam chúng ta biết hưởng thụ hơn rất là nhiều. Còn ở đây là cuộc sống áp lực. Họ không có nhà, không có xe thì những người trẻ làm sao lấy được vợ. Người ta gọi là để mà đi đến cái hôn nhân ấy. Yêu thì đã khó rồi, chứ đừng nói là kết hôn. Đấy, con gái Trung Quốc, con thanh niên hiện nay thì họ rất là chú trọng về cái mặt vật chất. Có nghĩa là phải có đáp ứng đủ những cái đó thì may ra mình kiếm được vợ. Mọi người cũng biết là nhất là những cái khu vực mà biên giới. Ở những khu vực biên giới, Linh thì sống ở biên giới nên Linh biết rất là nhiều người đàn ông Trung Quốc là họ sang biên giới để tìm vợ rất là nhiều luôn. Đấy, họ có những nhà vệ sinh công cộng như này thì đúng là nó lo gì, cần gì phải những cái nhà vệ sinh ở trong những cái cửa hàng nữa, đúng không? Đây này, ở một cái điểm mà dừng chờ xe buýt này, đấy, dừng chờ xe buýt thì có một cái nhà vệ sinh công cộng. Đấy, nó tốt chưa? Thuận tiện chưa? Tiện lợi cho những người dân chưa? Bước sang bên này một chút nữa. Hình như ở góc bên này thì có mấy cái kiểu như là những cái người đàn ông ấy. Người ta cũng đánh cờ. Ở đâu cũng thế nhỉ? Việt Nam thì cũng như thế. Ngồi đánh cờ xong rồi cũng mấy người quay vào xem. Toàn đánh cờ tướng luôn. Đấy. Vâng, thưa quý vị, vừa rồi thì chúng ta đã cùng nhau có một hành trình đi từ thủ phủ của Quảng Tây Trung Quốc đến với thủ phủ của tỉnh Quảng Đông Trung Quốc. Cụ thể là đi từ thành phố Nam Ninh đến thành phố Quảng Châu. Và hai nơi này cũng như là hai tỉnh thành này thì có cái GDP cách biệt nhau là khoảng 5 đến 6 lần. Thì Quảng Châu của Quảng Đông lớn hơn Nam Ninh của Quảng Tây là khoảng 5,6 lần về quy mô GDP. Đó. Thì Quảng Đông cũng là một cái nơi có quy mô kinh tế lớn nhất của Trung Quốc. Đó. Linh sẽ còn ở đây thêm vài ngày nữa để còn khám phá thêm những cái góc nhìn khác về Quảng Châu. Ví dụ như là đi đến những cái khu dân cư, đến những cái địa điểm du lịch nổi tiếng của Quảng Châu này, hoặc là đi đến những cái khu chợ hàng xỉ, hàng buôn rất là nổi tiếng ở Quảng Châu, cũng như là nổi tiếng với những người dân Việt Nam của chúng ta. Vừa rồi thì mình cũng đã đi loanh quanh ở cái nơi mà Linh đang gọi là lưu trú tại đêm nay, tại tối nay, ngày đầu tiên ở Quảng Châu. Và qua cái ống kính của Linh thì hy vọng rằng là mọi người đã có thêm một cái nguồn thông tin mới, một cái góc nhìn mới, một góc nhìn thực tế về một cái thành phố thủ phủ của Quảng Đông Trung Quốc, cũng như là nói về Trung Quốc nói chung. Đấy, thì hy vọng rằng là quý vị khán giả sẽ còn tiếp tục theo dõi cái hành trình này của Linh trong những tập tiếp tới. Cảm ơn quý vị rất là nhiều. Xin chào và hẹn gặp lại.